Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Không có niềm vui nào bằng khi mình tự tạo một chiếc bánh sinh nhật cho mình và cho người thân trong gia đình. Nên tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một mẫu bánh sinh nhật vừa ngon vừa đẹp. Trước tiên mình sẽ cho vào son 2,2 lít nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình dùng rau câu giòn thì mình sử dụng 2 gói tổng cộng 50g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng rau câu dẻo thì mình dùng 2 gói tổng cộng 24g. Phần này Hana sử dụng một gói rau câu giòn và một gói rau câu dẻo. Mình sẽ khuấy đều và để khoảng 1 tiếng. Để tạo màu xanh cho bánh, Hana sử dụng 80g lá dứa. Sau khi rửa sạch, mình sẽ đem đi cắt nhỏ. Cho 1/2 lá dứa đã cắt nhỏ vào cối xay sinh tố. Thêm vào 300ml nước ấm. Nước này Hana sử dụng nước nấu chín. Sau khi xay nhuyễn, mình sẽ lọc bỏ xác. Cho hết phần lá dứa còn lại vào cối. Thêm vào nước lá dứa lúc nãy mình vắt và đem xay một lần nữa. Mình xay 2 lần như vậy thì mùi lá dứa sẽ thơm hơn và màu sẽ đẹp hơn. Lá dứa sau khi đã vắt lấy nước thì mình sẽ thêm vào 30g đường cát, khuấy đều và để qua một bên. Sau 1 tiếng, mình sẽ bắt son rau câu lên bếp. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều. Sau đó đậy nắp lại và nấu sôi. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Thêm vào 300g đường cát, 1 muỗng canh vani nước. Mình sẽ khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Mình sẽ chia rau câu làm 2 phần. Một son nhỏ Hana cho vào 400g nước rau câu. Thêm vào 100ml nước. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi trở lại. Phần nước rau câu còn lại, mình sẽ thêm vào 300ml nước cốt dừa khuấy đều. 150ml kem sữa tươi whipping hoặc là kem rít lùng. Hoặc không có, cô bác, anh chị và các bạn sử dụng hoàn toàn nước cốt dừa cũng được. Và 100g sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều và đun sôi nhẹ. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình đừng để sôi quá, vì nếu để sôi thì phần sữa sẽ bị lợn cợn. Để tạo hoa văn cho bánh thì mình sẽ sử dụng một cái hộp hình chữ nhật. Cho phần rau câu trắng vào hộp có chiều dày khoảng 0,5cm. Sau đó mình sẽ để nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 10 phút. Sau 10 phút, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn hoa nào mình có và mình sẽ cắt thành những bông hoa nhỏ. Nếu không có khuôn hoa, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế phần trang trí này bằng những hạt thạch thủy tinh màu trắng cũng rất là đẹp. Phần làm hạt thủy tinh màu trắng, Hana chia sẻ rất là nhiều lần. Hana có để đường link phía dưới. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, có thể xem lại giúp Hana nha. Hana cảm ơn. Phần rau câu chưa làm tới, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để giữ ấm trên bếp với lửa thật là nhỏ. Để tạo lớp thứ nhất, Hana cho vào chén 100g nước rau câu trong. Thêm vào 2 muỗng canh nước lá dứa. Mình sẽ khuấy đều. Phần nước lá dứa nếu cô bác, anh chị và các bạn cho trực tiếp một lần trên bếp thì phần này sau khi nấu nhiều lần sẽ bị đổi màu không đẹp. Nên mình sẽ làm tới đâu mình pha tới đó.
Mình sẽ luộc phần rau câu này cho vào khuôn và sau đó để nguội. Sau khi rau câu đã nguội thì mình dùng nĩa xăm đều lên mặt để tránh bị tách lớp. Lớp thứ hai, Hana sử dụng 250g rau câu màu trắng. Mình cũng lọc qua rây cho vào khuôn và để cho nguội. Sau khi rau câu đã nguội thì mình cũng dùng nĩa xăm đều lên mặt để tránh bị tách lớp. Lớp màu xanh tiếp theo, Hana cũng sử dụng giống như lúc nãy, 100g nước rau câu màu trong và 2 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Mình cũng lọc qua rây. Tiếp tục để cho phần này nguội. Lớp thứ tư, Hana sử dụng 250g nước rau câu màu trắng. Phần này mình sẽ thêm vào 3 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều và mình cũng lọc qua rây cho vào khuôn. Lớp màu xanh kế tiếp, Hana cũng lấy 100g nước rau câu trong và 2 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Mình làm từ từ như vậy thì màu lá dứa lúc nào cũng đẹp và cũng đều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình đun nước lá dứa trực tiếp trên bếp, thời gian lâu sẽ làm nước lá dứa bị biến đổi màu. Lớp thứ 6, Hana cũng sử dụng 250g nước rau câu màu trắng. Mình cũng lọc qua rây và để nguội. Lớp trên cùng thì mình cũng dùng 100g nước rau câu trong và 2 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Sau khi làm xong, mình sẽ để khuôn rau câu cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Trong thời gian chờ rau câu đông lại thì mình sẽ đi ngâm phần rau câu để trang trí trên mặt bánh. Hana cho vào son 250ml nước. Phần này bắt buộc cô bác, anh chị và các bạn sử dụng bột rau câu dẻo. Mình dùng 2g, khuấy đều và để khoảng 1 tiếng. Sau 1 tiếng thì mình sẽ gỡ bỏ rau câu ra khỏi khuôn. Với cách làm của Hana thì các lớp rất là đều màu và màu xanh lá dứa rất là đẹp, không bị đổi màu. Phần rau câu này cô bác, anh chị và các bạn có thể làm trước 1 ngày. Qua ngày hôm sau mình làm tiếp phần thứ hai cũng được. Để tránh rau câu không bị tách lớp khi cho vào khuôn kế tiếp thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ để cho rau câu bớt lạnh. Sau đó mình dùng khăn giấy lau đều trên mặt bánh và hai bên hông. Sau đó dùng nĩa xăm đều hai bên hông bánh và đặt phần rau câu lớp này vào một khuôn lớn hơn. Hana sử dụng khuôn tròn có đường kính 20cm, chiều cao 6cm. Phần rau câu trắng và nước lá dứa sau khi mình đã tạo hoa và lá xong thì mình sẽ cho lên bếp, đun nóng phần rau câu trắng, khuấy đều phần nước lá dứa còn lại và cho hết vào. Mình sẽ đun phần này sôi nhẹ một lần và sau đó tắt bếp. Mình sẽ dùng một cái quặng và một cái rây để lọc phần rau câu này cho vào khuôn. Mình làm như vậy thì phần rau câu không bị tràn lên mặt bánh. Cô bác, anh chị và các bạn đừng đổ đầy khuôn mà mình đổ cách phần rau câu lớp khoảng 1cm. Trong khi chờ rau câu nguội thì mình sẽ bắt son rau câu lên bếp, mình nấu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng khuấy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 30g đường cát, 1/2 muỗng cà phê vani. Mình khuấy đều và nấu cho đường tan thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Phần rau câu cho vào khuôn sau khi nguội thì mình dùng nĩa xăm đều để tránh bị tách lớp. Cho phần rau câu nóng này từ từ vào khuôn. Xếp đều những bông hoa nhỏ này lên khuôn.
Cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế những bông hoa này bằng những hạt trân châu màu trắng nhìn cũng rất là đẹp. Sau đó, mình tiếp tục cho phần rau câu trong này vào khuôn bánh. Mình chế vừa bằng với mí của rau câu lá dứa là được. Và để nguội. Sau khi rau câu nguội thì mình sẽ trang trí một lớp hoa lên mặt bánh. Phần hoa và lá Hana đã chia sẻ rất là nhiều lần. Hana có để đường link phía dưới. Cô bác, anh chị và các bạn vui lòng xem lại giúp Hana nha. Và thêm một ít hạt trân châu màu trắng nếu thích. Để dán những bông hoa này, Hana sử dụng một ít nước rau câu trong lúc nãy mình còn lại. Mình đun cho thật nóng và chế từ từ lên. Phần rau câu dán mí hoa thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đun sôi trở lại. Mình làm như vậy thì phần hoa này sẽ không bị rớt. Cuối cùng, mình sẽ để cho khuôn rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 1 tiếng, hoặc là cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi để trong tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Phần hoa này không bị rớt ra ngoài. Hình dáng bên ngoài thì rất là bắt mắt, mùi vị thì thật là thơm ngon. Để trang trí cho bàn tiệc đẹp hơn thì Hana sử dụng một ít hạt trân châu màu trắng. Phần chữ để trên mặt bánh, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng khuôn chữ. Sau đó mình đổ rau câu, hoặc là mình có thể dùng dao tự cắt giống như của Hana. Và sau đó mình dùng rau câu trong dán lên. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng với Hana làm một mẫu bánh rau câu sinh nhật vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ một món ăn vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.